Ok anh em nhá, chào mừng anh em đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Lại là mình Vững Máy Tính đây. Thì ngày hôm nay mình sẽ không tham rẻ nữa, mà mình sẽ review đến cho anh em một cái con PC mà mình nắp cho một anh khách ở Bình Phước. Anh này thì anh ấy cũng đã đầu 3 đít chơi vơi rồi, và anh ấy muốn build một cái con PC để về anh ấy làm Photoshop cũng như là quay chụp ảnh cưới. Bởi vì anh này cũng có một cái tiệm áo cưới ở Bình Phước anh em ạ. Anh ấy làm việc với mình thì rất là nhanh gọn thôi. Ngân khố của anh có ngoài 30 triệu một chút. Thì anh ấy muốn build một cái con PC để mục đích chủ yếu là để làm việc và chơi game nhẹ nhàng. Làm việc ấy thì thường là anh ấy sẽ làm về Photoshop và quay phim chụp ảnh cưới. Còn yêu cầu về ngoại hình thì anh ấy muốn toàn tâm toàn trí để làm việc, nên là anh ấy muốn mình build cho anh ấy một cái con PC gần như là full đen, nhưng mà nó chỉ cần một chút những cái điểm nhấn thôi. Khi nào mà anh ấy thích thư giãn đấy thì anh ấy bật lên anh ấy ngắm một chút thôi, chứ còn anh ấy cũng không cần nhiều màu mè. Anh này thì anh ấy cũng không quan trọng là hàng cũ hàng mới, miễn là chất lượng hiệu năng là ok. Thì xin giới thiệu anh em, đây là tất cả các linh kiện trong cái con PC mà mình build cho anh ấy. Linh kiện đầu tiên sẽ là một con Rockchix B660-G Gaming Wi-Fi. Một cái con main đến từ nhà Asus nha anh em. Main thì mình đã bóc sẵn ra đây rồi. Và đây là hộp này. Đây là một con main size MATX và có Wi-Fi luôn nha anh em. Về phụ kiện của nó đây. Phụ kiện thì cũng rất là đơn giản và cơ bản thôi. Mấy cái lạt nhựa cùi bắp này, ốc để bắt khe M2 này, sách hướng dẫn và đĩa. Đến thời điểm hiện tại thì mình thấy cái đĩa này là một cái thứ vô nghĩa nhất trong gần là tất cả các hộp main anh em ạ. Bởi vì gần như bây giờ cái ổ đĩa mình thấy nó tuyệt chủng luôn rồi nha anh em. Còn cái sách hướng dẫn sử dụng này thì nó còn có một chút công dụng. Và đây, cái cuối cùng sẽ là một cái móc treo chìa khóa có logo Rockchix này. Cái này thì nó cũng tác dụng phết anh em ạ. Còn về phần main thì đây là một cái con B660. Nó có cái form là MATX vuông nha anh em. Cái số đo hai vòng về chiều dài chiều rộng thì nó tương đương nhau. Nếu như mình nhớ không lầm ấy thì cái chiều dài và chiều rộng ấy nó rơi ở khoảng tầm 24,4 inch anh em ạ. À quên, 24,4 cm. Và đặc biệt là trên con bên này đấy thì nó sẽ sử dụng DDR5 nha anh em. Cái mã B660-G này nó sẽ là form MATX. Còn cái mã B660-E đấy thì về cơ bản nó cũng giống cái con này thôi, nhưng mà form nó là form ATX, nó to hơn con này. Anh khách của mình anh ấy thích cái sự gọn gàng nên là anh ấy chọn con chữ G này. Về cái ngoại hình của cái con main này thì mình thấy là nó có cái thiết kế theo kiểu hình học không gian đấy anh em ạ. Điểm qua một chút về cái con main này thì mình thấy nó có 1, 2 này, 3 cái cổng sinh nét 5V và một cái cổng sinh nét 12V, và nó cũng có 4 cái cổng để cho anh em cắm fan này. Ngoài ra thì mình thấy nó có 2 cái cổng M2 để cho anh em lắp những cái con SSD Gen 4 tốc độ cao. Và về cái phần RAM, nếu như mà anh em OC lên con main này nó sẽ giúp cho anh em nhận được những cái con RAM bớt khoảng tầm 6.000 nha anh em, những con RAM bớt cực cao luôn. Con này thì mình thấy nó hội tụ rất là nhiều những cái công nghệ thông minh bây giờ. Ví dụ như là khử ồn thông minh 2 chiều này, tản nhiệt thông minh này, kết nối Wi-Fi thông minh bằng AI hết nha anh em. Với con bên này thì anh em sẽ sử dụng được những cái con chip Gen 12 và Gen 13 mới nhất bây giờ. Gen 13 thì anh em phải upgrade BIOS nha anh em. Trên cái cấu hình này thì mình sẽ sử dụng một con 12600K. Với cái nhu cầu làm việc nhẹ nhàng và đồng đỉnh ấy thì đây vẫn là một cái con chip quốc dân trong thời điểm hiện tại. Một cái con chip 10 nhân và 16 luồng với những cái nhân thông minh, phân chia công việc rất là hợp lý, giúp cho những cái thao tác cũng như là công việc trên máy tính của anh em trôi chảy và hiệu quả hơn. Còn về phần RAM thì trên cái cấu hình này mình sẽ sử dụng 2 thanh Kingston FuryBit, 2 thanh DDR5 16GB. Tổng sẽ là 32GB cho hai thanh này nha anh em. Và đặc biệt là cái bớt của nó rất là cao, cao hơn những cái thanh RAM D4 rất là nhiều. Đôi này là bớt 5.200 đấy anh em ạ. Và hai cái thanh này mình nắp cho anh ấy là hai cái thanh RAM đã qua sử dụng nha anh em. RAM qua sử dụng ấy thì nó sẽ rẻ hơn khi anh em mua mới được khoảng tầm nói chung là nó cũng tùy mã với lại chế độ bảo hành. Nhưng mà với cái đôi này đấy thì mình sẽ bán cho anh ấy là 3,3 triệu nha anh em. 3,3 triệu thì nó sẽ rẻ hơn khi anh em mua mới được khoảng tầm hơn triệu. Con này nếu như mà anh em mua mới bây giờ trên thị trường ấy thì nó vẫn có giá khoảng tầm 2,2 triệu một thanh.
thì hai cái thanh này nó cũng phải rơi khoảng tầm 4,4 triệu rồi. Con này thì là hàng bảo hành nhà phân phối, có tem của bên Vĩnh Xuân này anh em. Hai cái thanh RAM này nó còn bảo hành rất là dài nha anh em, ít nhất là khoảng tầm 2 năm nữa. Và hãng thì cũng có công bố là sẽ bảo hành trọn đời cho cái dòng sản phẩm Kingston Fury. Nhưng mà bản thân mình thấy là nó cũng rất là mơ hồ anh em ạ. Mình thích những cái gì nó rõ ràng, ví dụ như bảo hành 3 năm là 3 năm hoặc 5 năm là 5 năm. Chứ còn bảo hành trọn đời thì anh em cũng phải hiểu rõ cái từ trọn đời nhé. Bảo hành trọn đời có nghĩa là cái vòng đời của sản phẩm, chứ không phải là cái cuộc đời của người mua hàng đâu anh em. Cuộc đời của anh em ví dụ như 50-70 năm thì không nói, chứ còn cái vòng đời của cái sản phẩm này này thì thực ra là nó cũng rất là mơ hồ nha anh em. Và bản thân mình nghĩ đấy thì cứ bảo hành khoảng tầm 3 hoặc là 5 năm thì là ok rồi. Cái lúc đấy mà nó có lỗi đấy thì cái linh kiện nó cũng hết khấu hao và cái cấu hình nó cũng thấp đi rồi. Anh em lúc đấy có thể nâng cấp lên những cái linh kiện khác, chứ không cần thiết đến mức phải bảo hành trọn đời đâu. Cái bảo hành trọn đời đấy mình nghĩ nó cũng chỉ là một cái hình thức để làm kiểu hài lòng người sử dụng thôi, người mua hàng thôi. Còn về phần ổ cứng thì trên cái cấu hình này mình cũng sử dụng một cái con ổ đến từ Kingston luôn nha anh em. Kingston là một cái thương hiệu nó cũng từ rất là lâu đời rồi, và nó cũng để lại trong lòng người hâm mộ nhiều những cái ấn tượng tốt, những ấn tượng khó phai. Và các cái sản phẩm đến từ Kingston thì mình thấy nó cũng rất là ổn định nha anh em. Nên là trên cái cấu hình này mình sẽ sử dụng một con LV2 Gen 4. Con này nó có dung lượng 1T, tốc độ đọc ghi là 3.500 trên 2.001, khá là hợp lý cho một cái con SSD loanh quanh khoảng tầm 2 triệu và có thương hiệu từ rất là lâu rồi. Ngoài ra thì trên cái cấu hình này mình sẽ sử dụng thêm hai cái con ổ HDD 6T, tổng sẽ là 12T. Đấy, thì đây là cái yêu cầu của khách nha anh em. Và trên cái cấu hình này đấy thì mình cũng có xen lẫn giữa những cái linh kiện cũ và linh kiện mới để cho nó tối ưu nhất về cái tầm giá cũng như là hiệu năng. Anh khách này của mình, anh ấy có một cái tiệm áo cưới ở trong Bình Phước, thì anh ấy thường đi kiểu đi quay chụp ảnh đám cưới đấy, nên là anh ấy cần cái không gian lưu trữ nhiều. Thì hai cái ổ 6T này mình thấy là khá thoải mái cho cái nhu cầu của anh ấy. Cái ổ này thì anh em có thể lắp nhiều ổ được nhá. Một cái con 6T cũ này thì hiện tại là mình đang bán 2,2 triệu nha anh em. Và nếu như mà anh em có nhu cầu mua lẻ đấy thì mình vẫn có thể hỗ trợ bán lẻ cho anh em. Cả những cái linh kiện cũ mà mình bán ra cho anh em đấy thì mình cũng đã đều test tiếc cẩn thận kỹ càng rồi, nên là anh em cứ yên tâm mà sử dụng thôi. Đặc biệt là những con ổ cứng như này mình đã test sức khỏe 100% và không bét biếc, không cao sườn thì mình mới bán nha anh em. Chứ còn ví dụ như nó xuống khoảng tầm 99% là mình cũng không bán cho anh em đâu. Còn về phần nguồn ấy, thì trên cái cấu hình này mình sẽ sử dụng một con BM850D, một cái con nguồn 850W đến từ Deepcool, và con này nó có chuẩn là 80 Blood Gold. Đây là một cái con nguồn nói chung là với cái cấu hình này thì mình thấy nó hơi thừa nha anh em, nhưng mà thừa hơn thiếu anh em ạ. Và với một cái con 850 này thì cái giá thành nó cũng không hơn cái con 750 là mấy đâu. Con 750 thì nó rơi khoảng tầm 1850. Còn cái con 850 này thì mình đang bán khoảng tầm 2 cổ nếu như anh em build máy. Thì nói chung là nó cũng hơn có 150 thì anh em lấy cái con này mình thấy cũng được. Quan trọng là giá cả nó không vênh nhau nhiều thì anh em lấy con nào cũng được. Với cái cấu hình này anh em có thể lấy con 750 cũng được anh em ạ. Và một cái sản phẩm nữa cũng đến từ nhà Deepcool là một con LS520, con này là T520 anh em ạ. Cái con tản này thì nó sẽ rất là hợp cho những anh em kiểu ngoài 30 hoặc ngoài 40. Những anh em mà không thích màu mè hoa mỹ, không thích lòe loẹt, không thích phông bạt. Bởi vì bản thân cái con T520 này, cái bờ lốc nước của nó mình thấy rất là đẹp anh em ạ. Đẹp theo kiểu gì thì mình cũng không tả được, nhưng mà nói chung là nó ảo nha anh em. Cái thản nước của nó rất là ảo luôn. Và hai cái fan của nó là hai cái fan không nét, nên là nó sẽ hợp cho những cái cây kiểu full đen, hoặc những anh em không thích đèn đóm màu mè thì lắp cái này nó sẽ rất là hợp lý luôn. Con này lắp hít bằng 5 châm nha anh em. Đấy, rất chắc chắn luôn. Cái con LT520 đấy thì nó chưa có phiên bản màu trắng đâu anh em. Màu trắng thì nó sắp ra mắt thôi, chứ còn hiện tại nó chưa có. Và cái con đen này hiện tại thì mình đang bán là 2,3 triệu nha anh em, 2,3 triệu cho một con. Tiếp theo là một con 3070 anh em ạ. Một cái con card màn hình cũ đã qua sử dụng nha anh em, chứ không phải card màn hình mới đâu.
Và con này thì mình cũng đã review cho anh em trong cái video lần trước rồi. Anh khách của mình, anh ấy cũng có xem cái video trước của mình và cũng kết cái con 3070 này, nên là mình đã chốt vào cái cấu hình cho anh ấy. Thì cái con này cái ngoại hình của nó còn khá là đẹp nha anh em, nó chỉ có bụi thôi. Thì nếu như mà build lên cây cho anh ấy thì mình sẽ vệ sinh qua mấy cái bụi bặm quạt này với lại cái mạch mên này, chứ còn bên sâu bên trong ấy thì nó cũng tương đối sạch nha anh em. Con này thì là một cái con bảo hành nhà phân phối, có tem của Hải Anh tháng 10 năm 2021. Thì anh em cứ cộng thêm 3 năm thôi. Không biết là cái con này nó kích hoạt cái chế độ bảo hành 3 năm hay là 5 năm thì mình cũng chưa check anh em ạ. Nhưng mà ít nhất thì cũng còn bảo hành của nhà phân phối đến tháng 10 năm 2024 nha anh em. Cả màn hình cũ trong thời điểm hiện tại thì nó cũng đã dần khan hiếm rồi, và mình thấy là nó cũng có dấu hiệu lên giá rồi. Nên là nếu như mà anh em nào đang có nhu cầu build PC thì anh em cố gắng build sớm. Còn những anh em mà đã có PC rồi đấy thì chắc anh em chả quan tâm đâu, anh em xem video cho vui thôi. Ở đây mình đang có hai cái fan nẻ này anh em biết mình sử dụng hai fan này để làm gì không? Hai cái fan này, đây có một cái con LZXT này và một cái con Deepcool này. Thì mình sẽ trưng dụng hai cái fan này để build máy cho anh khách. Hai cái fan này thì trong cái quá trình mà lắp máy đấy mình thừa ra anh em ạ, nên là mình sẽ tặng cho anh khách hai cái fan này. Đây là hai cái fan không nét rất hợp cho cái bộ PC ngày hôm nay. Sau khi mà lên hình cái con PC đấy thì nói thật sự anh em là mình cũng không biết nói gì về nó luôn, bởi vì nó đen như chuột chũi và nó mờ mịt tăm tối như là cái tương lai của mình vậy anh em ạ. Cái cấu hình này khi mà để bên ngoài chưa lắp ấy, các cái hộp nó nhìn màu mè lắm, nhưng mà khi mà lắp vào máy đấy thì nó nhìn nó đen vãi anh em ạ. Mình cũng không nghĩ được là nó sẽ đen như này đâu anh em. Nhưng mà nói thật sự anh em là mình thích nó càng đen càng tốt, bởi vì ngày hôm nào mình cũng làm vài bộ màu mè rồi, nên là bây giờ gần như là mình không còn cảm xúc và mình lãnh cảm với những cái bộ PC lòe loẹt luôn. Nếu như mà mình dùng làm việc ấy thì mình thích nó phải đen như này. Những cái con PC chuột chũi như này đấy thì mình nhận thấy là nó có một cái tác dụng rất là lớn, nó sẽ giúp cho anh em tập trung để làm việc hơn. Chứ còn những cái con PC mà màu mè quá đấy thì nhiều khi là nó sẽ mang tâm trí của anh em đi một nơi rất là xa, và khi mà anh em kéo được nó trở lại đấy thì cũng đã lấy đi của anh em rất là nhiều thời gian rồi. Và một cái tác dụng nữa của những cái con PC tối giản full đen này là nó sẽ giúp cho anh em tiết kiệm được một chút ngân phiếu nha anh em. Bởi vì ví dụ như con RAM này đi, anh em build RAM LED mà cũng cái thông số như này thì chắc chắn nó sẽ đắt hơn. Hoặc là những cái fan đi, fan nó có LED thì nó sẽ đắt hơn một chút. Hoặc những cái con card màn hình nó LED nó là loẹt đấy mà nó đẹp ấy thì nó cũng đắt hơn một chút nữa. Còn cái vấn đề mà anh em build PC theo kiểu nào ấy thì tùy cái gu thẩm mỹ cũng như là cái sở thích của anh em thôi. Đấy, còn cái gì nó có hai mặt thôi. Mình đã chứng kiến rất là nhiều anh em một lòng một dạ thề sống thề chết build full đen, mà nói là cả đời này chỉ thích PC full đen thôi, nhưng mà dùng một thời gian lại phải bán đi để build full trắng anh em ạ. Có rất là nhiều anh em kiểu mở cửa hàng xong là muốn build một cái con PC để khoe ra cái góc PC của mình cho khách hàng ấy. Nhưng mà sau khi mà build full đen rồi thì anh em lại nghĩ lại, anh em lại thấy cái con PC của mình nó tăm tối quá, nhìn nó mờ mịt quá, nhìn nó không có tương lai, nhìn nó hãm quá. Mà khi mà khách vào cái PC full đen nó đập vào mắt khách, nhìn nó kiểu nó công danh sự nghiệp nó không phát triển được ấy. Thế về sau lại phải chán, lại phải bán thanh lý đi để build full trắng. Thì nói thật sự với anh em là như thế nó sẽ mất đi của anh em một mớ tiền đây anh em ạ. Cái đồ điện tử này nếu như mà anh em mua mới xong anh em bán ấy thì nó mất giá nhiều lắm anh em ạ, nó mất giá khủng khiếp lắm. Nên là anh em nên cân đối và suy nghĩ kỹ, chứ không là anh em cũng trả giá bằng tiền mặt nhiều ấy. Rồi về cơ bản thì với cái gu thẩm mỹ cũng như là cái nhu cầu của mình ấy,
Thì bản thân mình thấy con BC này rất là đẹp nha anh em. Bản thân mình đã được trải nghiệm rất là nhiều cấu hình rồi, thì mình thấy những cái con BC trắng ấy, đầu tiên anh em nhìn nó sẽ rất là đẹp, nhưng mà nó sẽ bị kiểu xấu đi dần dần trong mắt của anh em. Còn những cái con BC đen như này thì đầu tiên anh em nhìn nó sẽ rất là xấu, nhưng mà nếu như mà anh em càng nhìn ấy, thì anh em lại càng cảm nhận được cái vẻ đẹp tiềm ẩn của nó. Đấy. Rất là nhiều anh em hỏi mình là bây giờ còn làm những cái dòng máy chạy giả lập hay không, thì xin thưa với anh em là mình vẫn còn làm nhá anh em nhá, làm mạnh luôn anh em ạ. Cũng đã rất là nhiều lần mình muốn lên video những cái dòng máy giả lập như này rồi, nhưng mà thật sự với anh em là cứ định làm thì lại bận việc nọ việc kia, nên là cũng quên khuấy đi mất. Thì nếu như mà anh em có nhu cầu build những cái dòng máy chạy giả lập ấy, chạy nuôi ác Facebook này, chạy game này, võ lâm này, NFT này, xong là chạy kiểu máy ảo các kiểu con đà đéo ấy, thì anh em cứ liên hệ với mình nhé. Hiện tại ở trên bàn của mình đây đang có 2 cái con để chạy giả lập, thì mình đang chạy test trước khi giao cho khách. Máy thì mình cũng đang vất đấy để test thôi, nên là cũng chưa nạt dây gọn gàng, thì nó nhìn nó hơi xấu tí anh em ạ. 2 con này là cũng test xong đấy, chiều là mình đóng ra cho khách thôi, xong là chuyển 2 con khác lên test. Rồi quay lại với con máy ngày hôm nay thì mình sẽ show cho anh em cái cấu hình trước khi đi vào test game nhé. Bây giờ mình sẽ lắp cái ổ cứng test máy của mình vào và test game cho anh em xem. Và xin giới thiệu với anh em, đây là một cái mẫu vỏ đến từ Deepcool, nó có mã là Mark Q110 Black. Mình thấy đây là một cái mẫu vỏ khá là chắc chắn nha anh em, và cái thiết kế của cái vỏ này rất là nhân văn anh em ạ. Vỏ này thì được tích hợp sẵn luôn một cái đỡ Vega cho anh em này, và cái nắp mặt kính này nó không phải là bắt ốc, nó không phải là bản nề, mà nó bằng nam châm hít nha anh em. Đây. Đấy, rất là chắc chắn luôn. Hiện tại thì mình sẽ lắp cái mặt kính hông vào để test game cho anh em xem. Còn cái mặt hông ở đằng sau này thì hiện tại mình đang phải cắm một cái ổ cứng test máy, thì mình sẽ mở cái mặt ở đằng sau nha anh em. Nếu như mà anh em muốn tập trung 100% tâm trí của mình vào công việc ấy, thì anh em có thể sử dụng cái phần mềm đồng bộ LED của Asus để anh em tắt cái đèn LED của cái con LT520 cũng như là cái con 3070 ấy đi. Thậm chí là cả cái logo con mắt của Asus ở trên bên này này, anh em dùng phần mềm anh em cũng có thể tắt được hết. Thì cái con PC này của anh em sẽ full đen 100% luôn. Bây giờ thì mình sẽ show cho anh em cái cấu hình của máy trước khi đi vào test game nhé. Chip i5 12600K này, mắc TDP là 125W. Con này 10 x 16 luồng, 6 nhân to và 4 nhân nhỏ này. Main thì dốc trích B660-G gaming wifi này. RAM D5 32GB, 2 thanh 16. Và hiện tại là bớt 4800 nha anh em. Cái đôi RAM này bớt của nó là 5200 cơ anh em. Nhưng mà bản thân cái con 12600K này nó chỉ nhận mặc định những cái con RAM D5 bớt 4800 thôi. Nói chung là nếu như mà cái con bên này anh em XMB nên nó vẫn nhận bớt 5200 bình thường, thậm chí là cao hơn. Nhưng mà có một số các cái trường hợp ấy, anh em XMB cao quá so với con chip thì nhiều khi máy sử dụng nó sẽ không ổn định nhá. Nó bị văng game, hoặc là anh em đang chơi game nó bị kiểu đỏ màn hình hay làm sao nó reset lại đấy, thì mình để cho bớt của cái con RAM này nó mặc định thôi, mặc định theo cái con chip này thôi, là để bớt 4800. Còn nếu như anh em sử dụng con 13600K đấy thì nó nhận thoải mái bớt 5200 luôn, mà anh em cứ dùng không cần phải suy nghĩ. Card màn hình thì là 3070 8GB D6, còn lại TDP là 220W nha anh em. Đến với tựa game đầu tiên là GTA 5 phiên bản offline thì anh em có thể thấy là cái chỉ số FPS nó cũng tương đối thôi anh em ạ. Mình cũng không thấy nó cao lắm đâu. Nhưng mà cái đồ họa hiện tại thì đang rất là đẹp nha anh em. Đây, mình sẽ show luôn cho anh em cái setting này. Setting thì chắc là mắc rồi anh em ạ. Độ phân giải 2K, FXAA bật này, MSA X8 này. Và cái mức setting đồ họa là Very High nha anh em. Very High thì nó giống cái setting trong cái video lần trước của mình đấy. Nhưng mà mình test trên con Z490 với lại 10.400F thì mình thấy cái chỉ số FPS nó chỉ được khoảng tầm lít 2 thôi. Nhưng mà trên cái con 12600K cộng với lại cái đôi D5 này thì mình thấy là cái chỉ số FPS nó cũng cao hơn chút nha anh em, cao hơn được khoảng tầm 10 FPS anh em ạ. Nói chung là nó cũng không đáng kể đâu. Hiện tại thì cả mình đang ăn của anh em khoảng tầm 230 mấy watt điện này, và nhiệt độ tầm 72 độ C khi mà mình đóng kính. Hiện tại nó đang loát khoảng tầm 98%. CPU thì rất là đủng đỉnh, không cần để ý nha anh em. RAM cũng thế luôn.
thì cái đồng hồ đo công suất đầu vào của mình nó đang rơi tầm 350W điện này. Và cái nhiệt độ phòng test máy của mình hôm nay thì cao hơn mọi hôm nha, nó rơi tầm 25 độ C rồi. Đối với quát đảo cua một cái tựa game rất là nặng trong thời điểm hiện tại thì mình thấy là cái chỉ số FPS nó chỉ hơn cái cấu hình hôm trước mình test một chút thôi, khoảng tầm 7-8 FPS là cùng thôi, chứ cũng không hơn nhiều đâu anh em ạ. Nếu như anh em chưa xem video trước ấy, thì anh em xem lại giúp mình vẫn test trên cái con 3070 này, nhưng mà test trên con 10.400F thôi. Và cái mức setting thì vẫn như trước nha anh em, vẫn là Ultra và trên cái độ phân giải 2K đấy. Và cái cấu hình này đấy thì nó sẽ đáp ứng tốt cho cái nhu cầu làm việc của anh em hơn. Chứ còn là để mà chơi game ấy thì thực sự là cái dung lượng RAM cũng như là cái hiệu năng của con chip này nó hơi phí anh em ạ. Và mình nhận thấy là cái nhiệt độ của con LT520 nó rất là mát nha anh em. Thì bây giờ mình sẽ test thêm cái CPU, mình sẽ test max CPU cho anh em xem cái nhiệt độ lên khoảng tầm bao nhiêu. Và đây là cái kết quả sau khi mà mình test 5 phút nha anh em. Mình không có đủ sự kiên nhẫn để test hết 10 phút anh em ạ. Về cơ bản thì xung nó vẫn là 4.18 này. Và cái nhiệt độ thì nó cũng chỉ lên khoảng tầm 56 độ C thôi. Và max thì theo như thông số trên phần mềm nó chỉ ăn khoảng tầm 72W thôi nha anh em. Hiện tại đang là 67 này. CPU vẫn đang full load 100%. Test cho anh em xem thế cho nó vui thôi, chứ con 12.600K này thì kể cả mấy cái con tản cùi nó vẫn kéo bình thường, chứ không cần đến cái con LT520 đâu anh em. Cảm ơn anh em đã theo dõi hết cái video của mình nhá. Nếu anh em thấy video hay và hữu ích, anh em nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình. Đăng ký nha anh em. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.